Nam Mô A Di Đà Phật. Hãy sống trong thế giới của lòng biết ơn. Hãy biết ơn những người khiển trách ta, vì họ giúp ta tăng trưởng định tuệ. Hãy biết ơn những người làm ta vấp ngã, vì họ khiến năng lực của ta mạnh mẽ hơn. Hãy biết ơn những người bỏ rơi ta, vì họ đã dạy cho ta biết tự lập. Hãy biết ơn những người đánh đập ta, vì họ đã tiêu trừ nghiệp chướng cho ta. Hãy biết ơn những người đã làm hại ta, vì họ đã tôi luyện tâm trí của ta. Hãy biết ơn tất cả những người khiến ta được kiên định thành tựu. Nam Mô A Di Đà Phật. Xin thường niệm.